Gần đây, Sam Altman, người cầm trịch cỗ xe AI khổng lồ OpenAI, đã buông một nhận định lạnh người. Con cái tôi sẽ không bao giờ thông minh hơn một chiếc máy tính. Nếu sự thật phũ phàng này là thiết lập mặc định của kỷ nguyên mới, những bậc cha mẹ đang thực sự đối mặt với điều gì? Từ trước đến nay, toàn bộ hệ thống phòng thủ của gia đình Á Đông đều đặt cược vào một nước đi duy nhất. Đẩy con học thật giỏi, nhớ thật nhiều, D, giải bài siêu nhanh để chiếm lợi thế. Nhưng nếu máy móc làm phần tri thức đó quá rẻ mạt, thì lớp áo giáp cũ kỹ ấy đã dạn vỡ. Nếu gia đình vẫn dốc toàn lực nhào nặn con theo cái khuôn của thời đại cũ, rất có thể chúng ta đang luyện binh cho một trận địa không còn tồn tại. Thế hệ người lớn chúng ta lớn lên với niềm tin sắt đá rằng năng lực xử lý lượng lớn dữ liệu là tấm khiên bất bại. Ta thúc ép con trẻ phải hoàn hảo ở các kỳ thi, tự mài giũa sức tính toán khô khan. Nhưng khi AI ập tới, cái vốn liếng kiêu hãnh ấy bị biến thành hàng hóa, bán cực kỳ rẻ trên mọi màn hình. Khi trí óc thô không còn khan hiếm, mối nguy lớn nhất đe dọa gia đình không phải là con bạn mù công nghệ. Mối hiểm họa đích thực mang tên sự đánh mất chủ quyền suy nghĩ, human agency. Khi một đứa trẻ dễ dàng vươn tay nhận lấy mọi câu trả lời mượt mà, chúng đồng thời lười giữ lại những câu hỏi sắc bén. Lười đối mặt với cảm giác bối rối. Lười trầm ngâm, lười đi vào ngõ cụt để tự đúc kết. Lười dũng cảm phạm lỗi. Điều tàn nhẫn nhất của công cụ tiện lợi này là chúng ngọt ngào mớm cho người ta những viên đáp án bọc đường, rồi âm thầm cắt đứt mạch, nối hình thành khả năng phán đoán độc lập. Cái giá của việc outsource toàn bộ đầu óc ra ngoài không chỉ dừng ở sự dựa dẫm. Nó là việc con bạn mòn dần khả năng định vị tọa độ của mình giữa thế giới. Trước tâm bão khổng lồ này, gia đình buộc phải vứt đi bộ cẩm nang cũ để rèn lại thứ mà ta từng bỏ quên. Thử thách đầu đời cha mẹ phải rèn là năng lực cho con ở yên với những câu hỏi khó. Đứa trẻ phải được dạy cách chịu đựng lực ma sát bỏng rát của bế tắc, thay vì gõ vội bàn phím, chộp lấy giải kết quả trơn tru. Thứ hai, gia đình phải mài giũa cho con màng lọc sắc bén để phân biệt rạch ròi giữa một câu trả lời đúng và một câu trả lời nghe có vẻ quá hay. Sự mượt mà giả tạo thường hay cất giấu những vết nứt chằng chịt về đạo lý. Và sau cùng, quan trọng hơn mọi tấm bằng cấp là giáo dục năng lực bảo toàn sự chú ý, attention. Trong một môi trường liên tục dội bom thông tin để bào mòn trí óc, ai kiểm soát được sự chú tâm của mình sẽ nắm bánh lái sinh tồn. Khả năng nói không với sự tiện lợi rẻ mạt, không tùy tiện nương theo đám đông cuồng nộ mới là tài sản để đứa trẻ đứng thẳng. Bạn có thể thắc mắc, tại sao phải là cha mẹ mà không trông chờ vào trường học hay luật lệ từ giới tinh hoa? Bởi ngôi nhà là cái nôi duy nhất rèn cho một sinh linh hiểu giỏi giang rốt cuộc là để thắp sáng điều gì. Trường học có thể dạy dập khuôn nguyên tắc mới, AI có thể sửa tận tay từng bài luận. Nhưng chỉ có gia đình mới đủ sức nặng dựng lên một xương sống vững vàng, trả lời rành mạch cho một trăn trở cốt tử. Chọn sống như một con người có chủ quyền và trọn vẹn phẩm giá nghĩa là như thế nào? Nếu gia đình bỏ trống trận địa riêng biệt này, máy móc sẽ không ngần ngại bước vào làm kẻ thế vai. Bọn chúng không chỉ nhồi nhét cặn bã kiến thức, chúng sẽ bình thản định nghĩa lại luôn cho đứa trẻ hiểu thế nào là khôn ngoan và đau đớn nhất, quy định thế nào là một cuộc đời sống đủ. Trong kỷ nguyên mà mọi đáp án đúng đã rớt giá thảm hại thành hàng khuyến mãi, vũ khí mạnh nhất, cha mẹ trao tận tay con không còn là não bộ, nhét nhiều dữ liệu hơn kẻ khác. Đó chính là bản lĩnh dạn dĩ để không từ bỏ cốt cách làm người khi mọi lối tắt êm ái đã được trải sẵn thảm đỏ. Cuộc chiến hôm nay không còn là đốc thúc con cắm mặt chạy thi tuyệt vọng với thuật toán, mà là bảo bọc, rèn luyện, để con khôn lớn thành một cá thể độc lập, kiêu hãnh không thỏa hiệp, đem bộ não mình đổi lấy sự tiện nghi nông cạn. Chào mừng bạn ghé đến với Future Proof Family, nơi định hình lại chuyện làm cha mẹ. Nếu sự giằng xé này làm bạn trăn trở, hãy nán lại đồng hành cùng tụi mình. Trận đấu sinh tử nhất luôn luôn bắt đầu từ căn phòng khách của nhà bạn.